The persistence and the peril of misinformation. Brian Southwell looks at how human brains verify information and discusses some of the challenges of battling widespread falsehoods. Misinformation, both deliberately promoted and accidentally shared, is perhaps an inevitable part of the world in which we live, but it is not a new problem. People likely have lied to one another for roughly as long as verbal communication has existed. Deceiving others can offer an apparent opportunity to gain strategic advantage, to motivate others to action, or even to protect interpersonal bonds. Moreover, people inadvertently have been sharing inaccurate information with one another for thousands of years. Sự dai dẳng và mối nguy hiểm của thông tin sai lệch. Brian Southwell xem xét cách bộ não con người xác minh thông tin và bàn luận về một số thách thức trong việc chống lại sự trôi nổi của thông tin sai lệch. Thông tin sai sự thật, dù cố ý chiêu thị hay vô tình chia sẻ, có lẽ là một phần tất yếu trong thế giới hiện tại ta đang sống, nhưng không phải là một vấn đề lớn. Có lẽ từ khi loài người biết giao tiếp bằng ngôn ngữ, chúng ta đã biết nói dối. Những lời lừa dối có thể đem lại cơ hội rõ ràng để đạt được những lợi thế mang tính chiến thuật. Đó có thể là nhằm để thúc đẩy ai đó hành động hay nhằm bảo vệ mối quan hệ đa phương. Hơn nữa thì loài người cũng đã vô tình chia sẻ thông tin sai lệch suốt hàng nghìn năm qua. However, we currently live in an era in which technology enables information to reach large audiences distributed across the globe, and thus the potential for immediate and widespread effects from misinformation now looms larger than in the past. Yet the means to correct misinformation might, over time, be found in the same patterns of mass communication and of the facilitated spread of information. Tuy nhiên, chúng ta đang sống trong một thời đại mà công nghệ cho phép thông tin đến được với lượng lớn khán giả trên khắp thế giới. Do đó, khả năng gây ra tác động ngay lập tức và rộng rãi từ thông tin sai lệch hiện nay lớn hơn so với quá khứ. Tuy nhiên, các phương tiện để sửa chữa thông tin sai lệch có thể, theo thời gian, được tìm thấy trong những mô hình truyền thông đại chúng và sự lan truyền thông tin được dễ dàng hóa đó. At least three observations related to misinformation in the contemporary mass media environment warrant the attention of researchers, policymakers, and really everyone who watches television, listens to the radio, or reads information online. First of all, people who encounter misinformation tend to believe it, at least initially. Secondly, electronic and print media often do not block many types of misinformation before it appears in content available to large audiences. Thirdly, countering misinformation once it has enjoyed wide exposure can be a resource-intensive effort. Có ít nhất 3 quan sát liên quan đến thông tin sai lệch trong môi trường truyền thông đại chúng đương đại cần được các nhà nghiên cứu, các nhà hoạch định chính sách và thực sự là tất cả những ai xem TV, nghe radio hoặc là những người đọc thông tin trực tuyến chú ý. Trước hết là những người gặp phải thông tin sai lệch có xu hướng tin vào các thông tin đó, ít nhất là ban đầu. Thứ hai là phương tiện truyền thông điện tử hoặc báo in thường không ngăn chặn được một số thông tin sai lệch trước khi chúng trở thành nội dung phục vụ cho nhiều đối tượng. Thứ ba, việc chống lại thông tin sai lệch sau khi nó đã phủ sóng rộng rãi có thể là một nỗ lực tốn khá nhiều nguồn lực. At least three observations related to misinformation in the contemporary mass media environment warrant the attention of researchers, policymakers, and really everyone who watches television, listens to the radio, or reads information online. First of all, people who encounter misinformation tend to believe it, at least initially. Secondly, electronic and print media often do not block many types of misinformation before it appears in content available to a large audience. Thirdly,
countering misinformation once it has enjoyed wide exposure can be a resource-intensive effort. Ít nhất 3 quan sát liên quan đến thông tin sai lệch trong môi trường truyền thông đại chúng hiện đại cần sự chú ý của các nhà khoa học, các nhà nghiên cứu, các nhà hoạch định chính sách và thực sự là tất cả mọi người xem truyền hình, nghe đài phát thanh hoặc là đọc thông tin trực tuyến. Trước hết thì những người tiếp xúc với thông tin sai lệch có xu hướng tin vào nó ít nhất là ban đầu. Thứ hai, phương tiện truyền thông điện tử và in ấn thường không ngăn chặn nhiều loại thông tin sai lệch trước khi chúng xuất hiện trong các nội dung có sẵn cho phần lớn khán giả. Và thứ ba là việc chống lại thông tin sai lệch sau khi nó được lan truyền rộng rãi thì có thể là một nỗ lực tốn kém tài nguyên. Knowing what happens when people initially encounter misinformation holds tremendous importance for estimating the potential for subsequent problems. Although it is fairly routine for individuals to come across information that is false, the questions of exactly how and when we mentally label information as true or false had garnered philosophical debate. The dilemma is neatly summarized by a contrast between how the 17th century philosophers René Descartes and Baruch Spinoza described human information engagement, with conflicting predictions that only recently have been empirically tested in robust way. Descartes argued that a person only accepts or rejects information after considering its true or falsehood. Spinoza argued that people accept all encountered information or misinformation by default and then subsequently verify or reject it through a separate cognitive process. In recent decades, empirical evidence from the research teams of Eric Obbs of the University of Chicago and Daniel Gilbert at Harvard University, among others, has supported Spinoza's account. People appear to encode all new information as if it were true, even if momentarily, and later tag the information as being either true or false. A pattern that seems consistent with the observation that mental resources for skepticism physically reside in a different part of the brain than the resources used in perceiving and encoding. Việc hiểu được điều gì xảy ra khi con người lần đầu tiếp xúc với thông tin sai lệch mang ý nghĩa vô cùng to lớn và quan trọng trong việc đánh giá những tiềm năng và rủi ro cho các vấn đề tiếp theo. Mặc dù việc các cá nhân gặp phải thông tin sai sự thật là khá thường xuyên, nhưng câu hỏi chính xác về cách thức và thời điểm chúng ta gắn nhãn thông tin là đúng hay sai đã gây ra những cuộc tranh luận triết học. Vấn đề này đã được tóm tắt một cách rõ ràng qua sự đối lập giữa cách hai triết gia thế kỷ thứ 17, René Descartes và Baruch Spinoza miêu tả sự tiếp nhận thông tin của con người với những dự đoán trái ngược mà chỉ gần đây mới được kiểm nghiệm thực nghiệm một cách mạnh mẽ. Descartes cho rằng khi một người chỉ chấp nhận hoặc từ chối thông tin sau khi xem xét tính đúng hoặc sai của nó, trong khi Spinoza lập luận rằng con người sẽ mặc định chấp nhận mọi thông tin, kể cả thông tin sai lệch mà họ gặp phải, và sau đó sẽ xác minh hoặc từ chối nó thông qua một quá trình nhận thức riêng biệt. Trong những thập kỷ gần đây, bằng chứng được kiểm nghiệm từ các nhóm nghiên cứu của Eric Obbs tại Đại học Chicago và Daniel Gilbert tại Đại học Harvard, cùng với những nhà nghiên cứu khác, đã ủng hộ quan điểm của Spinoza rằng con người dường như mã hóa mọi thông tin mới như thể chúng là đúng, ngay cả khi chỉ mang tính nhất thời trong giây lát, và sau đó mới đánh dấu thông tin đó là đúng hay sai. Một mô hình mà dường như phù hợp với quan sát rằng tài nguyên trí óc cho sự hoài nghi nằm ở một phần khác của não so với các tài nguyên được sử dụng để tiếp nhận và mã hóa thông tin. What about our second observation that misinformation often can appear in electronic or print media without being preemptively blocked? In support of this, one might consider the nature of regulatory structures in the United States. Regulatory agencies here tend to focus on post-hoc detection of broadcast information. Organizations such as Food and Drug Administration, or FDA in short, offer considerable monitoring and notification functions. But these roles typically do not involve preemptive censoring.
The FDA oversees direct-to-consumer prescription drug advertising, for example, and has developed mechanisms such as the Badass program, through which people can report advertising in apparent violation of FDA guidelines on drug risk. Such programs, although laudable and useful, do not keep false advertising off the airwaves. In addition, even misinformation that is successfully corrected can continue to affect attitudes. Vậy thì góc nhìn khác của chúng ta về việc rằng là những thông tin sai lệch thường xuất hiện ở trong những cái phương tiện truyền thông điện tử hoặc in ấn mà không được ngăn chặn trước thì sao? Vậy thì để giải quyết điều này thì người ta xem xét các cấu trúc quản lý ở Hoa Kỳ. Ví dụ như kiểu là ở Hoa Kỳ thì các cơ quan quản lý ở đây họ sẽ thường tập trung vào việc phát hiện các thông tin sai lệch sau khi nó được phát sóng. Các tổ chức như Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA cung cấp và các chức năng giám sát và thông tin và thông báo một cách đáng kể. Nhưng những vai trò này thường không liên quan đến việc kiểm duyệt ngay từ đầu. Ví dụ như gọi là FDA thì họ giám sát quảng cáo thuốc trực tiếp đến người tiêu dùng và đã phát triển qua các cơ chế như là chương trình Badass. Thì qua đó thì mọi người có thể báo cáo về các quảng cáo vi phạm hướng dẫn của FDA về rủi ro của thuốc. Những chương trình này thì mặc dù đã đáng khen ngợi và hữu ích nhưng không ngăn chặn được quảng cáo sai lệch trên sóng truyền hình. Ngoài ra thì ngay cả khi có thông tin sai được sửa đổi thành công thì ngay khi có thông tin sai lệch họ có sửa đổi thành công đi chăng nữa thì nó vẫn có thể tiếp tục ảnh hưởng đến thái độ của mọi người. This leads us to our third observation, a campaign to correct misinformation, even if rhetorically compelling, requires resources and planning to accomplish necessary reach and frequency. For corrective campaigns to be persuasive, audience need to be able to comprehend them, which requires either effort to frame messages in ways that are accessible to effort to educate and sensitize audience to the possibility of misinformation. That some audience might be unaware of the potential for misinformation also suggests the utility of media literacy efforts as early as elementary school, even with journalists and scholars pointing to the phenomenon of fake news. People do not distinguish between demonstrably false stories and those based in fact that when scanning and processing written information. Điều này thì đã dẫn chúng ta đến cái nhận định thứ ba, là một chiến dịch nhằm sửa chữa những cái thông tin sai lệch dù được diễn đạt thuyết phục đến đâu thì cũng cần có nguồn lực và sự chuẩn bị chu đáo để đạt được độ phủ và tần suất cần thiết. Để chiến dịch đạt hiệu quả tối ưu, khán giả phải có khả năng tiếp nhận và thấu hiểu những thông điệp. Điều này đòi hỏi sự khéo léo trong việc truyền tải sao cho thông điệp trở nên gần gũi và dễ tiếp nhận, hoặc là cần có sự nỗ lực trong việc giáo dục, cảnh báo công chúng về nguy cơ của thông tin sai lệch. Một số người thậm chí có thể không hoàn toàn ý thức được về sự hiện hữu của các thông tin sai lệch. Các nhà báo và các học giả, ngay cả khi các nhà báo và các học giả đã chỉ ra hiện tượng tin giả, thế nhưng mà mọi người vẫn không phân biệt được đâu là câu chuyện về tin giả, đâu là câu chuyện rõ sai sự thật và đâu là câu chuyện dựa trên sự thật khi mà mọi người đọc và xử lý văn bản. We live at a time when widespread misinformation is common. Yet,
At this time, many people also are passionately developing potential solutions and remedies. The journey forward undoubtedly will be a long and arduous one. Future remedies will require not only continued theoretical consideration, but also the development and maintenance of consistent monitoring tools, and a recognition among fellow members of society that claims which find prominence in the media that are insufficiently based in scientific consensus and social reality should be countered. Misinformation arises as a result of human fallibility and human information needs. To overcome the worst effects of the phenomenon, we will need coordinated efforts over time rather than any singular one-time panacea we could hope to offer. Chúng ta đang sống trong một thời đại khi thông tin sai lệch lan rộng rất phổ biến. Tuy nhiên, cùng với đó, có rất nhiều người đang nhiệt tình phát triển các giải pháp và biện pháp khắc phục tiềm năng. Hành trình phía trước dường như sẽ rất dài và gian khổ. Các biện pháp trong tương lai sẽ đòi hỏi không chỉ ở sự cân nhắc lý thuyết liên tục mà còn là sự phát triển và duy trì của các công cụ giám sát nhất quán và sự nhận thức của các thành viên trong xã hội rằng những tuyên bố nổi bật trên phương tiện truyền thông mà thiếu cơ sở trong sự đồng thuận khoa học và thực hiện xã hội nên được đối phó hiện thực xã hội nên được đối phó. Thông tin sai lệch sinh ra do sự thiếu chính xác của con người và nhu cầu về thông tin của con người. Để vượt qua những tác động xấu nhất của hiện tượng này, chúng ta cần phải nỗ lực phối hợp theo thời gian thay vì hy vọng vào một biện pháp cứu thế một lần duy nhất.